Please turn the wonderful heart of the will to teach us how to be suffering, attain bliss in birth and death, and to realize number. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, the 100,000 million difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing about the fact thus come one's true natural being. Om Sham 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 Wei Nyo Fa. Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Shamini, Laguna Advisors Amitofo, 诸佛菩萨六祖师父上人各位沙弥尼各位善知识弥陀佛 Chư Phật Bồ Tát, các Thư Lực Tổ, Từ Tiên Hoa, quý sư cô, quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Okay, we are gathered on the 15th of July 2012 in Rosemead, California to discuss, oh my goodness, I forgot to do to discuss the Vajra Sutra. Oh, yeah. I don't have Vietnamese. Sorry about that. I was busy. Something. This is what happens when you have all kinds of. You get distracted. I'm happy about this. Let me take a few minutes here to look up a couple of characters. That's what I'm missing. Sorry about that. This is not cooperating either. Never mind. Okay, never mind. We just wing it. We do it next time. Sorry. Okay, we are on slide 227. Xin lỗi quý vị, tấm 227. I messed up because I didn't mess up the Vietnamese. I didn't translate the Vietnamese here, so I have to give it to you next time around. I started doing this morning and then I
distracted. I never got around to finishing it. The sutra says, unconditioned Dharma, the distinguished worthy sages. Kinh nói là hiền thánh nó khác biệt với chúng ta, họ có thể phân biệt pháp vô vi. Okay? So we're talking about these people who have wisdom. Okay? Tôi nói về cái trí huệ. And this is why, what is the ultimate purpose of the Buddhist practice? Tu Phật pháp có một mục tiêu tối thượng. The objective of Buddhism is to unfold our ultimate wisdom. Chúng ta tu hànhในPhật giáo mình để khai mở cái trí huệ tối cao nhất của chúng ta có thể có. We are intrinsically endowed with this ultimate Buddha's wisdom already. Chúng ta đã sẵn có cái trí huệ, cái Phật của Phật rồi. We just don't know how to access it. Nhưng đều không biết sao nữa. We are encountering obstructions and hindrances and that prevent us from utilizing this Buddha's wisdom. And vì cái chướng ngại, vì cái cản trở thành chúng ta không thể nào biết cách sử dụng cái trí huệ của Phật. Okay. So the Buddha's wisdom is basically Bodhi, or known out there as enlightenment. Trí huệ Phật là gì? Trí huệ Phật là cái giác ngộ. When you become enlightened, you reunite, you have access to the Buddha's wisdom. Khi mà quý vị giác ngộ, thì quý vị ngay lúc đó quý vị có cái khả năng để mà sử dụng được cái trí huệ của Như Lai. Meaning that now it's just like you're able to access that hard drive, that part of hard drive you lost track of. Quý vị có thể như cái computer, quý vị có thể dùng cái application, cái program đó. Okay. So what is this state of Bodhi, this state of enlightenment ultimately? And cái cảnh giới của cái giác ngộ là cái gì? Okay. I'm referring to Sixth Patriarch Sutra. And nói về cái giác ngộ thì cũng trích dẫn cái kinh Lục Tổ. Sixth Patriarch Sutra is also one of the major sutras of the Chan school. Kinh Lục Tổ Pháp Đàn, một trong những kinh điển quan trọng trong cái thiền tông luôn. Because in that sutra, the Sixth Patriarch explains about sudden enlightenment. Trong cái kinh đó, Ngài Lục Tổ giảng về nhiều về cái phần đốn ngộ, sudden enlightenment. In particular, the section where he talked about, he explains about enlightenment itself, or Bodhi. Trong phần đó, thì Đức Phật, thì Lục Tổ đang giảng về cái Bồ Đề, cái trí Bồ Đề hoặc là cái giác ngộ. In that particular section, in an early part of the sutra, where Sixth Patriarch came to seek guidance from the Fifth Patriarch. Phần đầu của kinh Lục Tổ thì Ngài Lục Tổ lúc đó còn mê muội, thành tới gặp Ngài Ngũ Tổ để mà cầu pháp, tầm sư cầu pháp. And so the Fifth Patriarch allowed him to stay. Thì Ngài Lục Tổ cho phép Lục Tổ ở lại. Okay, Ngài về năng ở lại. And he put the Sixth Patriarch, who back then was called a Queen, was still a lay person. He put him to work
in the what's it called, the mill. Thành ngài ngũ tổ mới sai ngài ngũ tổ đó còn là người tại gia vào cái chỗ làm việc để mà giả gạo. Okay. So he worked all day. Ngài ngũ tổ làm việc cả ngày luôn. It's hard work. It's pounding the husk out of the rice. Đó là phải giả cái gạo ra để cho cái gạo nó mới thành gạo. And back then, the fifth patriarch had a lead disciple by the name of Shen Xiu. Hồi đó ngài ngũ tổ có một cái vị giáo thọ sư, đệ tử gọi là được làm chức giáo thọ sư, có nghĩa là một cái người này đã theo học ngài ngũ tổ từ lâu rồi. Ngài đó tên là thần Tú. So Shen Xiu is the the most senior disciple of the fifth patriarch, who was qualified to even lecture to the fifth patriarch's disciples. Ngài ngũ tổ là người giáo thọ sư lại. He's more known to be like the teaching acharya of in the fifth patriarch Dharma assembly. Ngài thần Tú là một cái vị có trí huệ được làm giáo thọ sư, asale giáo thọ để cho mấy cái trong cái pháp hội của ngài ngũ tổ. And so one day the fifth patriarch says, it's time for me to give all you a test, to show me what you understand from all these years I've been teaching you. Một ngày kia, ngài ngũ tổ mới ra bài cho tất cả đệ tử. Bây giờ tới lúc mà thầy khảo quý vị, để cho thầy biết quý vị đã học hỏi được cái gì với thầy trong bao nhiêu năm qua. So each one of you write me something about what you obtained from me. Ngài ngũ tổ mới ra lệnh mới nói là tụi bay biên một cái gì, soạn cái gì đi để mà cho thầy thấy, để quý vị hiểu được cái gì nơi học phương pháp của thầy. So Shen Xiu, no one wrote anything because everyone expected Shen Xiu to be the most erudite, the most knowledgeable, the wisest. No one felt they were in any position to compete with Shen Xiu. Tất cả mọi người đều không ai dám biên gì hết. Ai cũng nói với nhau rằng là ngài thần Tú đó là một cái vị giỏi nhất, có trí huệ nhất, thành làm sao cạnh với ngài được, thành cái làm nơi không cách nào mà so sánh với ngài được. So Shen Xiu wrote this poem about how to become enlightened. Thì ngài thần Tú mới biên một cái bài thơ nói rằng làm sao, chẳng nghĩ làm sao mà thành để mình đắc được giác ngộ. So he says the body is a Bodhi tree. Thân thị Bồ đề thọ. Okay. The mind is like a bright mirror stand. Tâm như minh kính đạo. Time and again, brush it clean. Đời thời phải đi chùi cho nó sạch. Let no dust alight. Vô sự nhược trần ái. Okay. So Shen Xiu submitted this poem to the fifth patriarch. What is the poem? What is it referring to? Cái bài thơ này nghĩa là sao? The body is a Bodhi tree. Thân thị Bồ đề thọ. Nghĩa là sao? It says this body of ours is not different. This is where enlightenment grows. It's like a Bodhi tree. Cái thân thể chúng ta có này là cũng không khác gì một cái cây bồ đề, mà cái bồ đề nó có thể sinh trưởng từ cái cây này. Okay? He says, so the idea here is that you can utilize this body to attain enlightenment. Ý nghĩa là quý vị muốn giác ngộ thì có thể dùng cái thân này để đắc được cái giác ngộ. So far so good.
The mind is like a bright mirror stand. Cái tấm này là giống như một cái gương, cái gương sáng chói. The mind is like a bright mirror stand. Our mind, okay. Which mind is he referring to? Tâm này, khi mà nói chuyện tâm này thì ngài thần tú đang đề cập cái tâm nào? He's referring to the conscious mind, your thinking mind. Khi mình ngài thần tú nói cái tâm này là cái tâm vương, là cái óc suy nghĩ của chúng ta, cái óc tính toán của chúng ta. The mind that you have, you rely on, cái tâm mà quý vị đang ý lại vào, đang dùng mỗi ngày, mỗi giây phút là, okay, it's like a bright mirror stand, giống như một cái gương sáng chói. And this is very profound. Cái phần rất quan trọng. And this is why when I prepared for this afternoon's lecture, I saw this poem here and I decided to talk about self-deceit this morning. Vì lúc thầy sửa soạn cái bài giảng ngày hôm nay, chiều nay kinh căn này, tới cái phần này thầy mới quyết định là phải cần giảng, sáng nay phải quyết định giảng sửa soạn, chiều nay một cách giảng về cái từ từ khác. Okay, because this is the secret about cultivation. Đây là cái bí mật về cái chuyện tu hành. Okay. Time and again, brush it clean, let no dust alight. Thời cần phải phủ bụi nó, đừng có để cái bụi nào nó dặn. What it says is that the mind is like no different from a mirror, and we have to keep on dusting it, keep it clean. Đại khái ý nghĩa là chính cái này là cái tâm mình là giống như một cái gương vậy, sáng, thành mình phải cần phủi bụi nó, không cho bụi nó làm dơ bẩn. That's what is cultivation is about. Cái tu hành là như vậy. Okay. Cultivation is about not allowing dust to settle on the mirror. Cái tu hành là giống như phủi bụi để cho bụi không được làm dơ cái kính. Why? Enlightenment, the state of enlightenment is the ability to, like a mirror, to reflect the truth. Cái giác ngộ đó, cái trí huệ của Phật không khác gì một cái gương mà nó có thể phản ảnh lại cái sự thật. That's the state of enlightenment. Cái cảnh giới của giác ngộ là như vậy, là quý vị có thể phản ảnh lại được cái sự thật. What is the state of delusion? Cái trạng thái của vô minh là sao? The state of delusion is like a mirror that is not clean. I have some competition, not from mariachi. He's winning. Yeah, now it's a little bit younger competition. It's much harder to deal with, unless you appear cruel. Cái giác ngộ là cái khả năng có thể phản ảnh lại được cái sự thật. Okay. The reason, cái lý do quý vị không giác ngộ, quý vị bị mơ hồ, bị mê muội là tại vì quý vị không thể nào, những cái gương không thể nào phản ảnh được sự thật. The state of confusion is similar. Okay, so the
reflect I'm suppressing my frustration. No, I'm kidding. The state of confusion is your inability to truly reflect the truth. Cái cảnh giới của bị mê muội, cái bị không thể nào phản ánh được sự thật. In other words, because like a mirror who's dusty, whatever is seen in the mirror is being obstructed. It cannot be reflected in its entirety. That's a nature of confusion. Quý vị biết không? Cái trạng thái của cái mê muội giống như cái gương mà nó bị dơ vậy đó. Nó không thể nào phản ánh được cái sự thật. What does it mean? The bright mirror that can reflect properly. Cái gương mà nó sạch, nó được phản ánh lại có nghĩa là sao? Meaning that you are able to perceive the truth and tell it in its entirety. That's the nature of enlightenment. Cảnh giới của giác ngộ là không khác gì những cái gương này có thể thấy được cái sự thật và có thể diễn tả, mô tả được hoàn toàn sự thật. The state of confusion is that things go wrong where you are unable to accurately reflect the truth. Cảnh giới mê muội là cái cảnh giới mà quý vị không thể nào phản ánh được cái sự thật. In other words, you may be face of the truth, but you are unable to reflect the truth. Có nghĩa là cái cảnh giới mê muội quý vị có thể thấy được cái sự thật, đối diện với sự thật, nhưng để không thể nào phản ánh được cái sự thật, mô tả cái sự thật. Is that clear? That's why this is related to what I talked about this morning, the nature of lying and the nature of deceit. Nó có liên quan đến cái bài giảng sáng này là cái mà nói dối, cái mà tự thừa nhận. Because if you are in a habit, you're not sure. Listen to this morning's lecture. Sáng quý vị nghe cái bài đó, nghe cái bài pháp đàm, cái giảng pháp sáng này. Because if we create a habit energy to distort the truth ourselves, then we never become enlightened. Nói cách khác, như sáng giảng như vậy, nếu chúng ta tạo cái tập khí để mà chuyên môn méo mó cái sự thật, thì chúng ta thì không bao giờ giác ngộ được. Questions or comments? Yes. So I'm wondering, what is the reflection? Is it an action or a mental understanding, or what? Is the truth in something is reflecting the truth, but what is the reflection? What is the reflecting? Cái phản ánh là cái gì? What is the reflection? Good question. Câu hỏi rất là hay. Cái phản ánh là cái gì? What's the nature of the reflection? What's the reflection? Anyone? Thought? Tư tưởng is a thought. Dạ, có nghĩa là virtual thought. Virtual thought Yeah. is a computer guy. Nó là cái tư tưởng trừu tượng, cái tư tưởng và tư tưởng giả. Yes, John. Our ego. Cái bản ngã. What is the reflection? Yes. How do you properly reflect? Làm sao mình phản ánh được bây giờ? Yes. Isn't it how you feel that moment? You're the reflection of... So if you're in a good mood, the reflection is better. If you're in a bad mood, boy, are we in trouble. Yes. You cruel. I'm not talking to you. Ngài đang nói là tùy cái lúc mình cái cách mình cách mình cảm thọ ra lúc thầy đã nói như vậy, lúc mình vui thì cái phản ảnh mình nó tốt, mình xấu phản ảnh mình nó xấu. Thầy không chơi với cô này. Yes, anyone? Yes. I was just thinking that the
can't be thought if when you're reflecting accurately is when your thought stops. So it can't be the thought that's the reflection. Or unless the thought is a distorted reflection, and when you stop thought, your true mind reflects it accurately, or there's two things going on. If your reflection depends on your feeling, okay? What if you don't care? What happens to the reflection? That is a feeling. That's why it's hard to see, to reflect, because in each moment, your feelings changes. Right. So, But mirrors have no feelings. exactly. So how you see yourself, how you see Mirrors are cold. is So feeling is wrong. Okay? So we just demonstrated feeling is incorrect is not the answer, because feeling varies, therefore the reflection cannot be dependent on feelings. The next area, cái cảm thọ, cảm giác nó không thể nào là cái phản ảnh được, là cái cảm giác nó thay đổi, là cái phản ảnh nó sẽ thay đổi cái phản ảnh, thì nó không thể nào chính xác được. It cannot be thoughts either, because what happens? Yes? How about the true nature of reality? The true nature of reality. Because the problem with thought is that sometimes you have bad thoughts, and sometimes you have good thoughts. Right? It varies with the moment. It varies in the moment. It varies. It's no good either. Okay. Cái tư tưởng nó cũng vậy, nó có tốt, tư tưởng xấu. Không thể nào nghĩ lại cái tư tưởng. The reflection, in order for the reflection to be accurate, nếu cái phản ảnh nó muốn chính xác, what's the requirement? No feelings, no thoughts. Không có cảm thọ, không có cảm giác, cũng không có tư tưởng. What does it mean? No judgment. Absence of thoughts. Không có tư tưởng. Với phản ảnh. Because the moment you depend on thoughts, you have distortion in the reflection. It's impossible. The thoughts of the dust he's talking about. Thoughts are dust on the mirror. Cái tư tưởng là một cái hạt bụi trên cái gương. You see that? You see how critical it is? If you want to be truthful, you cannot add to it. Right? You cannot add spices. It's for Hollywood to add spices and special effects, but not truthful people. Truthful people cannot add anything. If it's ugly, say it's ugly. If it's beautiful, say it's beautiful, but you cannot add anything to it. Okay? Thành ra cái sự thật là không thể nào thêm gia vị được, không có nào thêm bớt được, mà nó chỉ phản ảnh thôi. Có bao nhiêu nó trả lại bấy nhiêu. Okay? This is the perfect machine. Whatever you put in has come out the same. They have yet to invent a perfect machine. The mechanical engineer have yet to devise it. There's no perfect machine. Well, there's no perfect person. That's right, because the perfect machine cannot be invented by an imperfect person. You get it? If you are imperfect, how can you create perfection? That's impossible. Okay? I don't care how good you are. As long as you're imperfect, you cannot create perfection. Same thing. The important thing here is that in order for you to reflect the truth, okay, you have to be free from dust. Quý vị muốn phản ánh sự thật thì quý vị phải hoàn toàn không có bụi. And dusts are basically thoughts. Hạt bụi chỉ là một cái tư tưởng thôi. So Shen Xiu, Venerable Shen Xiu is very accurate. And Ngài Thần Tú dạy rất là hay. He says, if you really want to become enlightened, here's the process. He says,
You see a little dust, wipe it off. Over and over again. Okay. Ngài Thần Tú dạy rất là tuyệt vời. Ngài nói là quý vị muốn giác ngộ thì phải làm cái gì? Thấy hạt bụi, chùi hạt bụi. Isn't that beautiful? Hay là dạy hay dễ sợ. And this is what I didn't see in Master Sheno's explanation of this sutra. Đây cái phần Ngài Tịnh Hóa không dạy không có rõ trong cái kinh lục tổ. Not in Chinese, not in Vietnamese, not in English. Okay. Sẩn siêu, teaching is so profound. Ngài Thần Tú dạy rất là hay. He gives us a recipe to become enlightened. Ngài Thần Tú dạy cái phương pháp để mà giác ngộ. It's very simple. Giác ngộ rất dễ dàng. Thấy một tư tưởng, chặt tư tưởng. You see a thought, you chop it off. Yes. How do you do that? How do you? He didn't say. How do you stop thinking? How do you? You think I know everything? This is my first. If I know everything, I bottle and sell it. Okay? It's not going to be free. Trust me. Mà hỏi rất là hay, câu hỏi rất là hay. Hỏi là thì làm sao người mình tư tưởng? Thì hỏi ngược lại, bộ cô nghĩ cái gì tôi cũng biết hết hả? Thầy biết hết là thầy đã bán rồi, đã ra làm thương mại thành giàu rồi. Okay? Question still remains: how do you get rid of your thought? We agree on principle, and principle is very simple, right? You see a dust, you wipe it off. Cái giáo lý nó rất giản dị, nó rất là tuyệt vời. Cách làm rất dễ. Thấy một tư tưởng, gạt bỏ tư tưởng đó đi. Sounds easy, but it's not. Why not? Because it's constantly, your mind's constantly having thought. Okay. Here's the problem. Here's the problem. Here's the problem. Okay. Like she pointed, the main problem is if you see a thought, how do you get rid of it? Cái vấn đề lớn chính đó, thì khi mình thấy một cái tư tưởng xong chặt nó bây giờ. Usually with another thought. That's right. Usually with another thought. And you're not really getting rid of thoughts, are you? You seem to be replacing dust with dust. Right. And you didn't She likes it. Oh my God, this. No, She that's enjoys what me squirming. Basically, that's what life is like. Nếu như mình lấy một tư tưởng để mình gạt tư tưởng khác thì làm sao mà nó hết tư tưởng đi? How do you do it? Recite Buddha's name. That's another thought. At least you're down to one thought only. Is it the thought? Hmm? Does the Buddha's name count as a thought? Yes. Yes. So? You're thinking it's a thought. Shen xiu only says you see a thought, you wipe it off. Ngài Thần Tú chỉ dạy là quý vị mà thấy cái tư tưởng, chặt cái tư tưởng. Okay. He leaves it open. This is a very pure Chan approach. Cái này là cái thiền tông, phương pháp thiền tông. There's so many ways to get rid of thought. Rất nhiều cái phương tiện để mà chặt cái tư tưởng. But John is correct. Okay. The way to get rid of thoughts is to work on one thought. Reduce everything to one thought. So you take the one thought, you wipe out everything else. How are you wiping the mirrors clean now? How are you going to wipe the mirror clean? With something, right? You can't blow it. Okay? You have to take something to wipe it off. So that one thought is what you use to wipe the entire mirror with. That one thought. John got it. Okay? Can you help us with the other half? How do you get rid of that last thought? Hang on. One thing at a time. Thành ra cái ông John nói rất đúng, đó là dùng một cái tư tưởng để mà gạt những tư tưởng khác. Giống như cái vị lúc mà chùi cái gương này, chùi cái gương phải cần cái dẻ, dùng cái chổi, thì cần cái chổi để mà quẹt hết tất cả những cái bụi. Thì cái chổi đó chỉ là một cái tư tưởng thôi, dùng một cái tư tưởng. Yes, E. I was going to say that wouldn't you have to recognize that it's a thought first to
you have no problems, honey. You you sit there and it goes berserk. You have all these thoughts arise in you. You have no problem. Recognize it first, right? Right. Yeah, and then You recognize, it's not so much recognizing a thought, recognizing be it's aware of it. undesirable to have thoughts. See, most people like you do not realize it's not that good to have thoughts. Thoughts of jealousy, thoughts of anger, thoughts of desire, okay? You realize, you seem to accept it's a fact of life. It's that it's me, it's a human condition. No, it isn't. It isn't a human condition. It's a stupidity condition. It's a state of confusion. You don't have to accept it. We accept it as a fact of life. But the Chan people, the meditation people says, no, you don't have to accept it. You don't have to take it. You keep on watching it. Thành ra cái khác biệt ở chỗ là cái người phàm phu á, người ta nói cái tư tưởng ở ngày cái đầu đầy tư tưởng là chuyện thông thường, mình chấp nhận cái đó là cái cuộc sống của người như vậy, nhân loại bị như vậy. Thì cái người mà hiểu đạo, mà người có trí huệ, nó cái đó mình cần chấp nhận. It's not okay to have thoughts. It's not desirable to have thoughts. It's not okay to disapprove of people, no matter how right you are. Okay? It's not okay to say that, oh, you see how despicable she is. Cái này mình nói là cái người gì ghét, thấy mặt gì ghét dễ sợ không? Even though she's despicable, that's her problem. But for you to arise the thought that she's despicable, that's your problem. Cái người ta dễ ghét là chuyện người ta, còn mình sanh cái tư tưởng nghĩ là người ta dễ ghét là cái chuyện của mình. Is that clear? What do I do now? As usual, get it on the head. You understand? It has nothing to do with you. Just because he's handsome, that's his problem. You can see what the bias is. This Dharma speaker. You see, it's the thought production that's not acceptable. It's not desirable. It sanh một cái tư tưởng chuyện như này. Okay, so what happened is that the Chan school cultivation people have expedients to help us reduce the production of thoughts. Thành cái tu hành này là những cái phương tiện để giúp quý vị bớt tạo cái tư tưởng. Tiếng nói tụng mà, routine. You understand that? Cultivation is about reducing the production of thoughts. You naturally produce fewer thoughts as you progress. Càng tu biết mình tiến bộ bằng cách là càng ngày mình càng bớt suy nghĩ. Put it in layman's terms, in English for your sake. The more advanced you become, the less you're prone to think every day, every single waking moment. Case in point. Case in point. Ví dụ, tôi có một cái người rồi, cái chùa này cũng hình như cũng gần 3 năm rồi. I have a student who's come here for almost 3 years now, over 3 years now. When he first came to me, he was first year. Thì có người học trò tới đây, lúc mà tới đây gần 3 năm rồi, lúc mà tới cái chùa thầy đã được sơ thiền. And then he started becoming interested in the Dharma. Bắt đầu nghe pháp thích, tới nghe pháp định điểm. He likes to go into sutra lectures in particular and listen to sutra lectures. Not interested in reciting Buddha's names, not interested in meditating. Không thích thiền nhiều, không thích niệm Phật nhiều, thích nghe giảng kinh. Maybe because I tell so many stories in my sutra lectures. The sutra lectures are so unusual. Dạ, ta bị giảng kinh nghe còn cái chuyện không. I said like today.
And so he quickly, within a short span, within a year or two, he reached third Dhyan. Nội trong một năm, 2 năm, đạt được tam thiền. And he stuck there for years, for over a year. Kẹt ở cả năm đó. No matter what I did, I tried to drop hints at everyone else. Cả năm trời thầy bỏ nhỏ đuôi bò nhỏ tới hết người này người khác, cho cái người này nghe, nói là phải bớt suy nghĩ. Try to tell everyone that don't think so much, reduce the thinking. This person doesn't register. Bây giờ nghe rồi nhưng không có tiền. Why? Because I think I'm a thinking man. Tôi là người suy nghĩ, tôi là người có lý trí, làm sao không suy nghĩ được? I depend on my brains for my livelihood. Mình dùng cái lý trí mình để mà sinh nhai, để mà sinh tồn, làm sao không dùng lý trí được? Right? Is that right, John? Is that right, Tex? And that's why help us. You convince yourself it's okay, perfectly okay to think. Cái đó chứng minh như quý vị thấy cái sự hiểu lầm thông thường của người phàm phu nghĩ rằng là mình cần phải suy nghĩ. You must. It's okay to depend on the conscious thinking, the conscious mind. That's the nature of confusion. Cái đó cái trạng thái của hồn. Yes. Yeah, but it's not really okay to depend on your conscious mind. It's not okay. It's not. What do you do then? Nếu không nên thì làm gì bây giờ? It's not really okay if you have to just stop and somehow things come. You know, you just arrive at a conclusion by thinking about it. You're likely to go anywhere. If you go back to this lady's question, she says, "How do I get rid of my thoughts?" Okay. Stop. So now you want to stop. How are you going to stop? Sao ngừng lại bây giờ? Sao ngừng suy nghĩ bây giờ? Can you stop thinking? Quý vị có thể suy nghĩ được không? Ngừng suy nghĩ được không? Can you stop thinking? You like thinking. She says, yeah, I can. Try, but it's hard. It's hard. You can't stop thinking. You meditate, you Quý vị không thể nào ngừng suy can nghĩ. reduce it a lot. You cannot stop. You can reduce it a huge amount on meditating. You may not stop completely. Since you can't stop thinking, what do? Nếu quý vị không ngừng suy nghĩ thì làm gì bây giờ? You think of one thought. You think of one thought. That's how you do it. Never mind about stopping thinking. How about reducing the number of thoughts first? Let's be realistic. Quý vị phải khiêm nhường, phải thực tiễn. Muốn bớt suy nghĩ thì phải ít suy nghĩ, có nghĩa là nghĩ trong một cái tư tưởng nhiều hơn. Dùng nghĩ về một tư tưởng, có một tư tưởng. Okay. Right? Reciting Buddha's name, như niệm Phật. Reciting Buddha's name will reduce your thinking. Yes, John? Is that why always in sutras it says, who is mindful of the Buddha? Yes. You use your hoa tổ, which is, tôi hỏi là như vậy phải gọi là cái người tham cái câu tham khởi đầu là ai là người niệm Phật? Vì cái pháp môn là dùng một cái tư tưởng để mà gạt những tư tưởng khác. You use that one thought, that you question yourself. Who is reciting the Buddha's name to dominate all other thoughts by sheer numbers? 老师， Yes. 这里是不是有一句这样，就是说不怕念起，只怕觉迟。那么说阿弥陀佛下去，一句阿弥陀佛下去，这里是 So what you do is you recite the Buddha's name, and you keep on reciting, and then the natural fact of reciting the Buddha's name will dominate all other thoughts. That's how we reduce thoughts. Okay? Và quý vị bớt suy nghĩ bằng cách ít suy nghĩ, và suy nghĩ như niệm Phật, và chỉ suy nghĩ một chuyện thôi. Does it help?
example, you sit there and the legs hurt. What do? Move. Unbuckle. Right? Yeah. Ngồi đó, chân nó đầu. Mình làm gì? Nhúc nhích. Hoặc là duỗi cái chân này. Okay? That's, what is that? You're creating new thoughts. Instead, you should say, pain, pain, pain. No, say Buddha's name. You understand now the training? The rationale behind the training? I said yesterday. Okay? Because we need to cross our legs because it's not about talking. If you talk about it, you will not be able to reduce thoughts. You have to do. And that's a secret about reducing thoughts. Cái này là cái bí mật về cái bớt suy nghĩ là phải làm chứ không thể nào nói. You have to do something to reduce the thoughts. Phải cần làm cái bớt suy nghĩ. Because that's why yesterday when we taught our first Chan class at the temple, okay, the Chan class series, we teach you about sitting in full lotus, cross-legged, because when you do that, the legs will hurt, and that will help you concentrate on the hurt. In doing that, you increase the concentration. Okay? So the fact is that you have to do. You have to do something in order to reduce your thinking. Nói cách khác, các bạn phải làm cái gì đó, có một cái hành động gì đó, để bớt suy nghĩ. Yes. Master, how does that, what you just said, work together with other times you told us, just sit long, like if you need to watch TV or read a sutra or do something to distract yourself, that's okay as long as you just don't unbuckle. Yes. In that case, you're not thinking about the pain, you're trying to distract yourself from it to get through it. Yes. How do those two approaches work together? Well, it's for crazy people. That's not for me, that's not for me. Or it's like, it's more, if you can focus on the pain, that's better. If you can't handle that, then you can distract yourself, at least don't unbuckle. Yes. It's for the less blessed. You generate blessings by doing it. Crossing your legs generates so many blessings. Just for example, yesterday for me to sit up here and gab and talk for 2 hours, and people down there are listening and they're distracted from their pain, they're distracted from their discomfort. In doing that, they generated a lot of blessings, which enable them to practice. You have to do something to generate blessings. You can't talk about it. You have to physically do something. So the way that we do it here, okay, the way I've been doing the last several years is talk to distract you from your discomfort. So I tell you stories about Hollywood stories and about superheroes and so on. Because whatever it takes to keep your mind off your discomfort, then you generate more blessings for us. Because not everyone has the blessings to be able to see. Okay? Does that make sense? There's some people who are so blessed. They were able to sit and meditate for an hour or 2 or 3 hours, 3 days or 20 days, because they have the blessings already. We don't have the blessings. If you sit like that, then you generate more blessings for yourself. Since we don't have the blessings, we just force ourselves to generate blessings. It takes blessings to generate blessings. So create blessings first. It takes blessings to cultivate.
Any question? Anh thắc mắc gì không? Thành ra cái câu hỏi là vì nên ngồi lâu, những phương pháp này là ngồi lâu, nó có dùng nghĩ nó sao dùng nghĩ ngồi lâu, tại vì ngồi lâu như vậy nó tạo rất nhiều phước, sức mạnh ngồi lâu nó tạo rất nhiều phước. Nhiều khi cái cách dạy của thầy là ngồi nó pháp cái quý vị nghe nói kể chuyện trên trời dưới đất, nói nó bảo họ chích chè thôi để quý vị ngồi thì các bạn quên cái đau, quên cái khó chịu. Thì như vậy nó tạo rất nhiều phước, cực kỳ nhiều phước. Mỗi lần quý vị ngồi xếp bằng như vậy tạo rất nhiều phước. And I will cite you one more, I'll give you one more quote in the sutra in 42 section. Nói quý vị nghe trong kinh mà tứ thập nhị chương, it says that if you sit still for one instant, you generate so many blessings that there is even more than offering the Ganges sands, rivers of the seven jewels of the temples to the triple jewel. It's not even comparable to that single instant. That's how blessed you are. Nó nói là một cái giây phút ngồi đó mà không có cái tư tưởng là cái tạo phước báo nó còn hơn là cúng dường cái đạo tràng, cái hành hạ sa số bằng dùng đạo tràng làm bằng thất bảo, phước báo nó tạo nhiều. Okay. Any questions? Anh thắc mắc gì không? For you to still your mind in one split second, you generate so many blessings. Quý vị ngồi mà có thể ngừng những cái tư tưởng trong một cái chốc lát thôi, nó tạo phước báo nhiều không thể. Okay? Okay, so going back to the question, how do you stop thought? Bây giờ trở về lại cái vấn đề đề tài, làm sao ngừng tư tưởng bây giờ, ngừng suy nghĩ bây giờ. Again, you have to use thoughts to remove thoughts, to suppress thoughts. Và cái vị căn bản là quý vị phải dùng tư tưởng để đè nén tư tưởng. You concentrate on one thought. Quý vị chú ý vào một cái tư tưởng để đè nén tất cả những cái tư tưởng khác, không cho nó khởi lên. So you use one thought to suppress the production of all the thoughts. That's how you do it. Ultimately, you do it long enough that you have one thought left. Vì làm lâu như vậy, đủ lâu như vậy thì từ quý vị sẽ còn lại một cái tư tưởng thôi. That's when you are in a very good position to get rid of the final thought. Vì như vậy, nếu quý vị tới vào cái cảnh giới mà chỉ còn một tư tưởng thôi thì quý vị có rất nhiều cái cơ hội để mà gặp cái tư tưởng cuối cùng. That's when you empty your mind. Đừng có diễn thể, ngừng suy nghĩ. If you bring your mind to be able to concentrate on one thought, then you will stop. Nói cách khác, nếu như quý vị có thể huấn luyện cái tâm quý vị cho tới cái trình độ mà có thể chú tâm vào một cái tư tưởng thôi, thì lúc đó quý vị có thể ngừng suy nghĩ. So those are the requirements. You have to stop. You have to be able to funnel everything to one thought. Then you can stop thinking. Từ quý vị lọc từ từ, cuối cùng chỉ còn một cái tư tưởng thôi, thì lúc đó quý vị ngừng. Is that clear? It's how simple it is. Problem with that formula is that you can't sell it. No one will buy it. No one will be stupid enough to pay for it. There's no other way. There's no other way. Không có cách nào khác. When you stop thinking, there's no other way. Không có cái phương pháp nào khác nữa. Kim điền. Không cách nào khác. That's it.
It's that simple. Is it clear? So you might as well quit because it's not easy to do. Phải nói thì dễ mà làm khó. It's virtually impossible. It's so difficult. Okay? So that's why the third sentence, bởi cái câu thứ ba nó quan trọng với bài thơ đó. Time and again brush it clean. Thời cần phải quét nó, quét bụi nó. That's the iterative process. Cái đó là mình phải gạt ra ngoài, mình phủ bụi ngoài. You constantly have to keep on dusting it. Okay? Meaning that you have to recognize the dust is not desirable and you have to get rid of it. Là nói khác cái gì mình công nhận, ý thức được rằng là cái tư tưởng là nó không tốt và mình phải gạt. Okay? So far so good? Đồng ý không? Okay. All right. And after Vajra Sutra taught us how to become right, sau khi ngài thần tú biến bài thơ tuyệt vời này để dạy chúng ta cái phương pháp này giác ngộ, he got it. If you do it like this, you will become enlightened. Ngài thần tú dạy rất là hay. Nếu quý vị làm theo cái phương pháp này, chắc chắn sẽ giác. So he got it. He knows, he understood the Buddha Dharma. And quý vị không thể là hiểu lầm được, phải nhớ rằng ngài thần tú đã hiểu Phật pháp rất rõ ràng. He really understands about the Buddha Dharma, how to cultivate it. He says, this is how you should do it. Okay? Right? Is he there yet? Nhưng được ngài đã tới đó chưa? No, Why not? he has to think about it. Hmm? It's not there. Ngài đã tới đó chưa? Kim Điền ngài đã tới đó chưa? Ngồi suy nghĩ đó. Ta nói không suy nghĩ, ngồi suy nghĩ. Tới chưa là chưa tới? Suy nghĩ được không trả lời, không thẳng rồi. Tới chưa? Không biết. Is he there yet in? Okay, never mind. No? Why not? He's got the method, but he's not there. He's cheating! Ông Đăng Giang! Can you see? Can you see that? Why is he cheating? Thấy là ông Giang không? You see why he's cheating? What does the fifth patriarch question? Ngài Ngũ Tổ hỏi gì? Show me what you got. Show me what you understand from me, what you learned from me, right? Ngài Ngũ Tổ nói sao? Nói là cho thầy biết con học được cái gì. So Shen Xiu says that yeah, I got from you how to become enlightened. Ngài Thần Tú nói là con học được cái phương pháp này mà giác ngộ của thầy. Okay? Did he say he got there yet? Đã nói tới chưa? Thầy có nói đã tới đó, thầy chỉ nói là muốn tới đó phải làm như vậy. Đáng gian rồi. You see why I mean he's cheating? He says, if you want to get enlightened, this is how I think I learned from you I should need to do to get there. And that's why Master Hsuan kind of looked down on Shen Xiu a little bit when he explained this portion in the sutra. That's all I got from reading the sixth patriarch sutra explanation from him. I said, Shen Xiu is such a mediocre guy. And stuck with me for several years. Okay? Because all Shen Xiu says that I can give you a recipe, but I
don't know what it's like yet. I don't know what it's like to be able to truly reflect. Because I still have too many thoughts in my mind. Ngài Thanh Tú trả lời, Ngài nói là con biết cái phương pháp mà tới đó, nhưng con chưa tới hạt nhớ đó, và con còn phải nghĩ nhiều. Okay? So, no, he didn't make it. Thành Ngài Thanh Tú chưa giác ngộ. Thành là anh Giang bằng cách là mô tả cái phương pháp giác ngộ thay vì diễn tả cái cảnh giới của giác ngộ. So what happened is Shen Xiu is very bright, very wise, but he's not enlightened yet. That's why he cheated by describing the process that he still has to do to get there. But he doesn't know what it's like when you're there. Is it clear? Now, the sixth patriarch, so they posted this poem on the wall, they wrote the poem on the wall, okay? And then Shen Xiu wrote it anonymously. And then the fifth patriarch said, must be you. Yes, that's me. You know, and he said, yes, that's me. And the fifth patriarch, yeah, that's very good. And then the sixth patriarch read it and then reacted to it. Thành Ngài Thần Tú biên bài thơ trên tường, không có biên tên xuống, xong rồi ngài Ngũ Tổ đọc cái bài thơ biết ngay là cái này là một Thần Tú biên ra, cái hỏi Thần Tú phải con biên ra. Thần Tú là thầy đại cái phụ con, xin thầy sư phụ chỉ giáo cho con chưa còn sơ sót của con. Thì Ngũ Tổ nói các bạn là hay lắm, cứ theo như vậy tu thì chắc chắn giác ngộ. Ngài Ngũ Tổ dễ sợ, thường có trí tuệ, khuyến khích tiếp tục tu theo. Ngài Ngũ Tổ đọc cái bài thơ rồi mới phản ứng trả lời đáp trả lời bài thơ. So then the sixth patriarch responding to that. So asked a guy who can, because the sixth patriarch is illiterate, so he asked another guy, a young kid, to write it in Chinese. Ngài Ngũ Tổ vô học, thành ra nhờ một cái đứa con nít đó biên cái bài thơ của Ngài ở đây. It says, the sixth patriarch replied, he said, basically, Bodhi has no tree, nor any bright mirror stand. Basically, there is not one thing. So where can dust alight? Ngài Lục Tổ trả lời, Bồ đề vốn vô thọ, minh kính, diệt phi đạo, bẩn lai vô nhất vật, hà xứ nhược trần ái. So he says, basically, enlightenment, okay, is really not a tree. Thầy Ngài nói, khi mà quý vị tới được cái giác ngộ á, thì quý vị thấy là cái giác ngộ đó không phải là cái cây. This, you don't appreciate the humor in the first time. Quý vị không thấy được cái khôi hài trong cái trả lời này. Mà nếu quý vị thấy được cái giác ngộ này, nó có cái cây đâu đâu. It's kind of humorous. How can there be a tree when you reach that state of enlightenment? There's no such a tree. Nor is it really a bright mirror stand. Rồi tới đó cũng không phải là một cái kính sáng ngời nữa. Thật ra không có một cái gì hết. Basically, when you get there, it's nothing whatsoever. How can you even talk about dust? Lúc đó nó cũng không còn bụi nữa. Thật sao nói bụi làm cái gì? The sixth patriarch is brutal. Ngài Lục Tổ hung tợn. Okay? You can see brutality here.
Remember? Basically, he says, there's nothing. What are you talking about? You nonsense. Any questions? Questions? So what the sixth patriarch says is that it says basically the sixth patriarch says, I know the state of my mind. Ngài trả lời của nó là tôi biết cái cảnh giới của cái bồ đề là cái gì. Yeah. And that's how he replied to the fifth patriarch question. Ngài trả lời bằng cách như vậy, trả lời cái câu hỏi bằng cách là diễn tả cái cảnh giới của cái bồ đề. Okay. Any questions about this? I don't want to come. Then Bo Shenhua explains that the sudden enlightenment versus gradual enlightenment. Ngài thì nó còn giảng thêm là cái tìm ngộ, tức là đốn ngộ. Okay. It's important to bring it out. Cái đó là giảng cho cái vị biết cái sự khác biệt giữa tìm ngộ với đốn ngộ. Tìm ngộ có nghĩa là cái vị phải đi từng bước để mà tới cái giác ngộ. So the gradual enlightenment, it means that you have to do it stepwise in order to get there. The sudden enlightenment is that you can skip steps in order to reach there. Cái đốn ngộ là cái vị có thể nhảy bước để mà tới. Okay, you don't need to go through gradual stages. Cái vị cũng cần phải đi qua từng cái giác đó. What does it mean? Có nghĩa là sao? You skip and hop, that's all. Cái gì có thể nhảy cò. That's all. That's all there is. What it really means, folks, is that you have to work for it. Chung quy là cần phải lao công. There's no sudden enlightenment without gradual enlightenment. Cái gì không thể nào có đốn ngộ mà không có tìm ngộ. Is that clear? You cannot attain sudden enlightenment unless you will gradually enlighten. Nói cách khác, cái gì không thể nào có đốn ngộ nếu đã không có tìm ngộ. The only difference. A gradual enlightenment is a necessary condition for sudden enlightenment. Nói cách khác là cái gì phải cần đã từng tìm ngộ rồi mới có thể đúng. Yes. So you're saying that you're in the process of gradual enlightenment, you're working hard at it. Yes. Intensely. That because of that, you might suddenly be able to skip some steps and just jump ahead. No, I'm not saying that at all. What are you saying? What I'm saying is that you have to be gradually enlightened before you're able to be suddenly enlightened. That's what I said. You have to keep working.
then crossing your light. That's right. You have to work at it until you become enlightened. Then you can, that's gradual enlightenment. Then afterwards, after you gradually enlighten, then in the future, you can be certainly enlightened. Okay? Quý vị phải lao công, phải tu, tiếp tục tu cho tới khi mà giác ngộ rồi. Sau khi mà giác ngộ rồi thì trong tương lai có thể đủ ngộ. Okay, well, that relates to being an overnight success after working at something for 40 years. The novelist and overnight success that they worked at for 40 years. Yeah. Along that line, which is a lot more than that. It relates to it. The bottom line, folks, is that if you want to become a Buddha, nói cách khác nói về cái giác ngộ tức là thành Phật. If you want to become a Buddha, you have to work for it. There's no shortcut. Nói cách khác, quý vị không thể nào đi đường tắt được. There's no shortcuts possible. You have to cross your legs. Quý vị phải xếp bằng. You have to meditate. Quý vị phải thiền. You have to bow to the Buddhas. Quý vị phải lại Phật. You have to recite sutra. Quý vị phải tụng kinh. If you don't, you will not become enlightened. Quý vị không tụng kinh, không lại Phật, không ngồi thiền, không tụng chú, không đi chùa, không bao giờ giác ngộ được. You will never become enlightened. That I assure you that. Yes. And make it very simple. You gotta do the homework. Yes. Phải tu. Okay? There's no substitute for cultivation. Không thể nào thế cái tu hành được. Không có gì thế tu hành được. There's no quick fix. There's no quick fix. No free lunch. No free lunch. It's all hard work. Không phải có khó khăn. Okay? It's not easy. Không phải dễ. If anyone tells you enlightenment, you become enlightened without to work for it, you should reconsider your involvement with such endeavors. Cái gì nên cái gì nói, nếu có người nói hứa cái gì là chỉ cần có thể giác ngộ, không cần làm gì hết, cái gì phải bắt đầu suy nghĩ lại. Okay, you have to invest. Quý vị phải đầu tư vào. You're not prepared to invest, you cannot become enlightened. Quý vị không muốn đầu tư, không sẵn sàng đầu tư, là không bao giờ giác ngộ. You know, like in business world, your success down the road is heavily dependent on your initial investment right now. Quý vị biết không, cái đoạn cái quản trị xí nghiệp thành công trong tương lai là mình phải tính kế hoạch trước là 5 năm trời, 3 năm, 5 năm trời. In all businesses, you need to have at least a 3 to 5 year cycle, planning cycle. You need to invest long term. And continue to make investments. Business stop. Không thể ngừng. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Or can you describe that? You refer to a 3 to 5 year planning cycle. Can you describe that anymore? That's for business. I'm not in the business of enlightenment. If I own the business, I will describe it to you. It's not a bad idea, actually. I can interest you in a 4-year plan. How cute is that? I'll take the 4-year plan. You want a 4-year plan? It's very short term. 4 years is reasonable. I think I got it. We also have accelerated programs. Easy pay. Easy pay. Yes. We take PayPal. What's the interest rate? Virtually zero. We're not in this for profits. I'm working on 5-year already. 5 years.
Wow. You're doing well, honey. I started with like 2 hours, right? And now it's 3 hours. We don't do stuff. Yes. Master, I was wondering, is there, you know, you said it takes hard work to get to the enlightened. Aren't there also like a rare number of people that can get there without too much? Don't you wish? No, I mean like. Yes. Yes, I do. I want that power door. Exception to the rules. Yeah. I'm just saying there's always exception to the rules. Maybe there are some, I don't know. Are there exceptions? No. Is there? Or No. I'm asking you. Are there people that just naturally, Yeah, Eckhart Tolle. huh? Yeah, Eckhart Tolle story. Yeah, or others that, something else. But he actually had to suffer a lot to Who? get where he is. Who? Eckhart Tolle, the guy who wrote that Power of Now, a pretty popular book. His book has gives you no method, and he himself followed no method. He just was depressed, and then he suddenly felt like he got sucked down a vortex. The next day he woke up and all his thought was just gone. Mm-hmm. And he became enlightened, or he said his thoughts are gone? Well, I guess He said he was enlightened. I don't know if he First of all, I don't know if he claims that. I'm not sure, but that's what people probably think. I think he said that he felt at peace, and there was like no sense of thoughts lingering that pervaded his mind. yeah, but he said he was enlightened. I can't say if he used that word. Okay, so two of you said he's not, he didn't say the word, right? I'm not sure. I can tell you this, he's not enlightened. It's a very low state. Yes. Very low state. What's his name again? Edward Tolle, T-O-L-L-E. Eckhart. Eckhart, right. Eckhart Tolle. He's a lightweight book. I can assure you he's not enlightened. I never met the guy, I don't mean to badmouth or slander him. I can tell you, my opinion, my humble opinion, he's not enlightened. I thought somebody just said Eckhart Tolle. Hmm? I said Eckhart Tolle, Yeah, didn't that is. Why is that? Why is he enlightened? Based on this, I just taught you already. Why isn't he enlightened? Tại sao thầy nói là cái ông này không phải là, có người nói là, có người nó nổi tiếng, tác giả nổi tiếng nói là chán đời xong ngày kia bỗng nhiên thức dậy cái bỗng nhiên bị tư tưởng nó vơi hết, nó không còn gì hết. Ông Diện Tạng nó nổi tiếng hay sao đó, để hỏi ông nói ông giác ngộ chưa, thì không ai nói ông từ thú nhận giác ngộ. Thầy nói thầy trả lời cái gì theo cái thiện ý của thầy thì ông này chưa giác ngộ. Tại sao như vậy? Why is that? Is it because he didn't go through the whole process of what you spoke about? He's saying the same thing. I can tell you how to get there, but it doesn't tell you about it. That's what he's saying. That's what he's not mind. Okay, quiz. What did you get from my lecture so far today? Nothing. Thầy ra bài. Ngày hôm nay các đi học được cái gì? I lectured to you for an hour and 20 minutes. What did you get? One slide. I thought it was so clever. I explained to you about enlightenment. And then there's a question about, is this guy enlightened? So my question to you is, what have you learned so far today? Bỏ tiếng mình đồng hồ 2 phút giảng cái gì về cái giác ngộ. Xong có người đang nói cái người này giác ngộ chưa? Về hỏi mới giảng giác ngộ xong mà không biết người này giác ngộ chưa? John. Nothing. Nothing? Yes? There's a method. You have to pursue the method. Anyone else? Yes. He's still thinking in terms of thought and no thought. He still sounds dualistic, or sounds in more in the realm. He's still describing something as no thoughts.
enlightenment is, you don't even say there's no thoughts even. He still has one thought, doesn't he? I have no thought, that's one thought. Is it clear? Is it clear now? You learn nothing from me for an hour and 40 minutes. You get it? The guys who walks around saying, I have no thoughts. That's one thought, at least. Idiots. Who buy into all kinds of crap. But you said you had a 4-year, 4-step plan. Cái gì thấy không? Cái ông này làm sao ông giác ngộ được? Ông đi trơ giống như là tôi không có tư tưởng nào. Cái câu nói tôi không có tư tưởng nào là một cái tư tưởng. Làm sao mới giác ngộ được? Hả? Đồng ý không? Có tư tưởng sao mà giác ngộ được? Ông bậy. Giảng tiếng đồng hồ, tiếng rưỡi đồng hồ không ai hiểu gì hết. I'm so disappointed. Now and a half, and you guys don't get anything. I'm moving to the mountain. Thì lên núi ở cái gì đó. I'm not staying out. Unless you work hard, cái gì mà không có tinh tấn hơn nữa, thầy sẽ bỏ cuộc. Yes. I'm sorry for. Yeah, I know. I'm so disappointed. I mean, I'm just. Okay, so you said that when you learn, then maybe that could be an outlier to this regular bell curve that we normally do. But I was wondering. We talked this morning about making excuses, did we? I was just saying, what I learned is that you're saying that we have to quiet our mind before enlightenment eventually come about. Like the idea of How can you possibly become enlightened without having to work for it? Please explain that to me. I just explained it. I just highlighted the whole thing slightly. You have to work for it. There are 2 reasons why he's not enlightened. Number 1, he didn't work for it. Agree? Right? He didn't work for it. But one day he wakes up and says, I have no more thoughts. He said, you call it hard work? I wouldn't call it hard work. So you become suspicious right away. He's a salesman. He says, you can be just like me too. You don't have to work for it. Just listen to my story, buy my books. And only idiots who buy it and will quote it in class. Remember, enlightenment is very brutal. Because it's idiotic to do that. Okay? Only idiots who fall for it. You ask me. Is it clear? You have to work for it. What kind of baloney is this? I just told you that you cannot become enlightened unless you work for it. No 2 ways about it. I know all of you will have become enlightened, and I assure you right now that you ain't gonna be enlightened unless you lose some skin and lose a lot of blood and sweat. No 2 ways about it. Okay? Get in your thick skull. Get it through. There's no other way. You have to work for it. And once you get there, you don't talk about enlightenment. You don't talk about yourself anymore. Khi quý vị tới mà cái cảnh giới giác ngộ rồi, quý vị đâu có diễn tả cái cảnh giác ngộ, cái cảnh giới giác ngộ mình làm cái gì? Look at this six patriarchs poem. Do you say I'm there? Hả? Cái bài thơ tuyệt vời không? Ngài Đức Tổ tuyệt vời không? Ngài có nói tôi tới đó chưa? Says nothing. Says nothing about himself. Không có gì về Ngài Đức Tổ hết. You understand that? He's not talking about himself. Ngài đâu có nói về cái cảnh giới của Ngài đâu. There's nothing here that says, I'm there.
Or I know it's like, không có gì chỗ này mà Ngài nói là tôi đã đến rồi, hoặc là tôi biết cái cảnh giới đó như vậy. Nothing. He only points out Shen Qiu stupidity. He says, you're stupid. You don't know what you're talking about. That's all he's saying. Ngài Lục Tổ nói, Ngài Thần Tú là ông dốt, ông không biết ông nói về cái chuyện gì hết. That's all he's saying. If you're there, then you wouldn't be talking like this. Tại cái bài thơ này chỉ nói, the six patriarchs poem only says, if you're there, you wouldn't be describing it like this. Isn't that clever? Cái bài thơ nó hay dễ sợ, tuyệt vời. Rồi nếu mà quý vị tới đó rồi, quý vị không thể nào biên bài thơ như mà ông Thần Tú biên bài thơ như vậy được. Yes. And that's the child wisdom. Là cái trí huệ của mấy cái thiền sư. All right. So we succeeded in slandering someone today. Demonstrating that he cannot possibly be enlightened. I will not mention his name anymore. You would never find someone who is enlightened, who is trying to make money off his enlightenment. Cái gì biết không? Một cái người giác ngộ rồi không bao giờ tìm cách làm tiền cái giác ngộ. Không bao giờ. Never. Okay, so you can just eliminate the mind. Bỏ cái loại việc đó. Okay. All right, let's move on to the next slide. Tấm 220 tấm 6 228. Section number 8, relying on Dharma to come forth. Subhuti, what do you think? If someone filled 3,000 or 8,000 world systems with 7 precious gems and gave them as a gift, would he obtain any blessings and virtue? Subhuti, Yu Yun He, 若人满3000大千世界祭宝，以用布施，世人所得福德。什么？宁为多布。Tu Bồ Đề thì ông ra sao? Nếu có người lấy hết thảy bảy bảo và tam thiên đại thiên thế giới dùng bố thí, phước đức người này có nhiều chăng? Now the sutra goes into the comparing of the merit and virtue. Cái phần mà Đức Phật giảng với ngài Tu Bồ Đề về so sánh về cái phước đức. Question. And the sutra teaches us not to dwell on marks. And why in the sutra there's so many frequent comparisons of blessings and virtue? Câu hỏi là trong kinh này, kinh can này, nó dạy về không trụ và cái tứ, không chấp tứ. Tại sao là có cái sự so sánh về cái phước đức thường xuyên như vậy? And the answer is câu trả lời cái câu hỏi đó là number one, the sutra. In this sutra, the Buddha wants to make sure that we understand the importance to cultivate both blessings and wisdom. Cái này là không thể nào ngoài cái tầm quan trọng của Phật dạy là phải cần biết trồng phước và đức cùng lúc. Okay. And number two, we know that blessings are important, therefore we must bring forth the mind of great compassion. Lý do thứ nhì là để
nhấn mạnh rằng đó, mà cái phước nó rất quan trọng. Vì vậy phải cần sinh khởi cái tâm đại bi. Without wisdom, you cannot practice the bodhisattva path, and that's even more important. Mà nếu như không có đủ trí huệ thì không thể nào tu được cái bồ đề đạo. That's why in the wisdom verse you have to. That's why wisdom. That's why it says that the wisdom from the verse in the sutra is greater than the blessings from giving. Là cái trí huệ, phải nói là cái trí huệ của trong cái bài câu thơ của cái bài kinh này nó còn cao hơn cái phước từ cái bố thí. Number 3, the unconditioned blessings are greater than conditioned blessings. Cái phương diện cuối cùng là cái phước mà nó vô duyên, nó lớn lao hơn cái phước hữu duyên. Okay, you got it? Các vị nghe hiểu không? Yes. What's the Chinese translation for unconditional blessing and Ngũ huệ. That's the blessing. Ngũ duyên, sorry, ngũ duyên. Dỗ duyên. Okay. Any questions? Okay, let me explain it for you in general, give you a general explanation for your sake. Cái dạng đại cái đại người quý vị biết. Okay. Why? In this sutra, you will find repeatedly will find many sections where it brings up the very comparative blessings and virtue in various karmas. Nó kinh này có rất nhiều phần. Thường xuyên mà Đức Phật nêu ra cái sự so sánh giữa cái phước cái đức qua những cái nghiệp mình tạo ra. Okay. In order to illustrate for you the differences in the blessings generation, để cho quý vị thấy sự khác biệt khi mà tạo phước. Because once you understand what's more beneficial to you, then you choose, of course, the more beneficial option. Quý vị biết rõ thì sẽ chọn đúng. Okay. But the bottom line is that if ultimately you want to reach a state of not attaching to marks, để cuối cùng, để quý vị mục tiêu cuối cùng quý vị tối thượng quý vị là muốn vào cái trạng thái mà không chấp tướng, you require a lot of blessings for it. Quý vị muốn tới cái trạng thái đó, chỉ cần phải tạo rất nhiều phước tới đó. It takes a lot of blessings before. You must generate a lot of blessings before you can reach a state of not attaching to marks. Cái người mà không chấp tướng là cái người cực kỳ có nhiều phước báo. Và muốn tới đó phải tạo phước mới tới đó được. The people who are not attached, the person who is not attached to marks is extremely blessed, and therefore you need to create a lot of blessings for you to get there. Yes. What do you mean by blessing receipt? Blessings is Like karma, or is it something else? blessings is the end result of doing good. Cái phước là gì? Phước là cái kết quả của cái chuyện làm thiện, làm tốt. Every time you do anything good, you generate blessings for yourself. Tất cả những cái nghiệp mà thiện quý vị tạo ra nó đều tạo phước cho quý vị.
Let me rephrase it for you. Thầy nhắc lại cái gì một lần nữa. You must do good. Quý vị phải làm thiện. In order to generate blessings, mới tạo phước. Okay. So your wisdom level là cái trình độ trí huệ quý vị is manifested in your propensity to generate blessings. Nói cách khác, cái trình độ trí huệ, cái trình độ trí huệ quý vị đó, nó phản ảnh cái khuynh hướng của quý vị muốn tạo phước. The wiser people are constantly generating blessings. Nói cách khác, cái người có trí huệ đó đang luôn luôn tạo phước. It doesn't say, I generated enough blessings for today. Người đó không bao giờ nói ngày hôm nay tôi đã tạo đủ phước. He says, I must, I want to generate more blessings. Người này nói, người có trí huệ, bay cũng nói, tôi muốn, tôi cần phải tạo thêm phước. The wise people would never be satisfied with the generation of blessing. Cái người có trí huệ không bao giờ thỏa mãn với cái phước báo này. Never. Không bao giờ thỏa mãn. Is it clear? Only the petty ones, the petty people, có cái người mà muốn xỉn, muốn bằng tiền, mới nói là ngày tôi tạo được phước, mới would tell themselves, I work enough for the temple this week. I sacrificed 3 days already of my life this week. And enough is enough. And when you think like that, your legs hurt like crazy. I put in enough hours this week already. My legs are killing me. That's good. You're not generated enough blessings yet. I'm kidding, of course. Thành ra cái người mà có trí huệ không bao giờ nói là ngày tuần này tôi đã tạo đủ phước rồi cho chùa rồi. Hy sinh 3 ngày cuộc đời tôi rồi. Hy sinh đủ giờ nữa, làm đủ giờ tuần này rồi. No. Those people have no wisdom whatsoever. So, how can you tell someone has a blessing? Làm sao những người có phước? They're not afraid to continue the dream. Cái người có phước không có sợ tạo thêm phước. They don't stop. Okay? How do you cultivate? No one asked, so I'm going to help ask for you because I don't want you to walk away and like, you learned nothing so far, so I better teach you something. Tại không ai hỏi thì phải hỏi you quý vị. And you know that shows how desperate you are. You sit here and you wait. You open the forum and you say, any questions? I don't even bother asking that question anymore. Any questions? I ask a question myself. How do you generate both blessings and wisdom? What does it mean? Vừa tu phước của mình là sao? What does it mean? Yes. It means my legs hurt. Your legs hurt. A lot. A lot. Correct. And then Chân nó đau. Rất là đau. Thầy trả lời đúng. Yes. What is it? Is it blessings or is it wisdom? Cái đó là phước hay là huệ? Chọn. Neither.
Is it blessings or wisdom? When you say my legs hurt a lot, is it blessings or wisdom? Blessings. What about wisdom? Where you go? If my legs don't hurt, then it's wisdom. My legs Your don't karmic hurt, debt. and wisdom. It's your Don't karmic you debt. wish? Karmic debt. I do wish it. What is wisdom? The day when you say my legs don't hurt, that's wisdom, you become a Buddha already. No, the day I Yeah, don't even talk about that's legs, wisdom. then I become wisdom. Okay, yes, it's true. But you still quite a ways. I know. Before you get there, we're talking about how to get there with wisdom, okay? We're not talking about the Buddha's wisdom yet. Because the Buddha is fantastic. The Buddha, he would sit like that, he would have no pain whatsoever. I guarantee you, no pain. There's such a state, believe it or not. Only the Buddha knows it. In our It lifetime, feels so good. in our lifetime, Don't push it up. Hey, wait a minute, how would you know it does not feel so good? It is so wonderful that the concept of pain doesn't even exist. How many pie does that cost me? That's a long-term plan. It's not more than 5 years. Going back, trả lời cái gì? Cái nào là cái phước của thầy đó? Cái chứng mà nó đau là phước. Thành thầy hỏi huệ là cái gì? Có người trả lời nói là huệ tức là chân nó hoàn toàn không đau. Thầy nói đúng, chân hoàn toàn không đau là cái huệ. Thế cái huệ đó là huệ của Phật, còn đâu nó mới tới đâu. Thì từ đây mà tới đó, cái huệ là cái gì? So again, going back to the question about wisdom. Your legs are hurting. That's the question. What is wisdom then? Yes. Not unbuckling early enough. You graduated. That is wisdom. Wisdom is that the knowledge and the ability to execute that knowledge. It says, I know it's hurting, I am not. Cái về là cái hiểu biết, khả năng để sử dụng cái hiểu biết. Mình biết cái chân mình làm đau, để có thể nói là tôi sẽ không làm cái chân. Chứ không sao. See, that's why it's free. Wisdom is free. Can't charge. You yourself has a wisdom. No one can give it to you. Cái hề không thể nào bán được, tại vì quý vị có hề là thầy của quý vị, hay thầy của ai. If I tell you, wisdom is that you don't unbuckle your legs. It's only my wisdom, it's not your wisdom. Your wisdom is that when you hurt and you don't unbuckle your legs, that's your wisdom, not mine. Cái hề là thầy của quý vị. Thầy nói, thầy mô tả về là thầy có hề là thầy không có xả cái chân ra. Đó là lệ của thầy. Chỉ khi nào quý vị mà chứ đó mà không xả ra, đó quý vị mới thực sự có thể. Thành bán được. Cái hệ là hệ của quý vị không thể nào thương mại được. This is your wisdom, cannot be sold. Is it clear? It's very simple. You sit there and you endure. That is wisdom. That's when the master has fun, looking at your face. All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác nữa không? It is that simple. Cái về nó tuyệt vời vậy đó. Okay.
The wisdom is from to manifest itself in your choices of actions. Có hề nó lộ ra với cái sự lựa chọn của hành động cái gì. You choose, you make the right choices. You chọn đúng. Instead of unbuckling, you choose to endure. That is wisdom. Instead of winning, you choose to take a loss. Thay vì mà thắng, mình chọn để tiếp tục. Okay. Instead of choosing to make a profit, you choose to give it away. Thay vì mà lợi thì bố thí. Mô Phật Thầy, con xin Thầy thị dụng cái giác ngộ và chưa biết giác ngộ, và cái giác ngộ nó làm sao mà để mình biết và chưa hiểu giác ngộ là sao. So what is enlightenment? Enlightenment is the ability, is a lack of confusion. Cái giác ngộ là cái sự vắng mặt của cái vô minh. Làm sao mình biết giác ngộ? How do you know you enlightened? How? You don't talk about it. You are no longer greedy, you're no longer angry, you're no longer stupid. Khi mình giác ngộ là không còn cái tham, không còn cái sân, không còn cái si nữa. This is not, we're not talking about we're very specific. Okay? The level, your enlightenment is reflected in your ability to detach. Cái giác ngộ là cái khả năng có thể xả. You look at everything in the world and you say, yeah, nothing worth attraction to. Quý vị nhìn hết tất cả mọi sự việc vạn vật trong cái vũ trụ này, quý vị nói không có gì gì. Okay. We look at we look at the pain. You say, oh my God, how can I take this? How can I take this? And you say, it's nothing. Why am I so petty? Tại sao mình nổi nghe? Why am I so afraid of pain? Tại sao mình đau chứ mình sợ? Okay. Ultimately, enlightenment is the ability to let go. Cuối cùng cái giác ngộ là cái khả năng có thể xả hết. If nothing, you cannot let go. Không có cái gì mà cũng xả được. Đó gọi là giác ngộ. You don't become enlightened unless there's nothing you cannot let go. Yes. Is your ego the last thing you let go of? You don't let go of your ego. The ego has to let go of you. But it goes off by itself. It has to die. It has to be transformed into wisdom. Ego, you transform your ego into wisdom. Okay. It has to cooperate. Okay. I become better. Anything to coax it to be better? Coax to be better. How? When you're there, you know. I know, you have another plan for me. Yeah, it's the 40 Asampaya Kalpa's length.
That's a little longer than the last one, I think. Yeah, the last one is like short term. I know. This one a little bit longer. A little bit longer. It costs a little bit more, by the way. Of course. For example, why aren't you like, ví dụ, tại sao quý vị chưa giác ngộ? Why aren't you enlightened? Tại sao quý vị chưa giác ngộ? Why aren't you enlightened? Because I will tell you, give you an example, concrete example right now. Cho quý vị biết một cái ví dụ tại sao quý vị chưa giác ngộ. Tại vì thầy cho quý vị một cái ví dụ rất là cụ thể. You are afraid. Quý vị còn sợ. You are afraid, aren't you? Yes, you. You're afraid. What are you afraid of? What am I afraid of? What are you afraid of? What am I afraid of? Yes. Almost everything. Almost everything. See, she's afraid of spiders. Right? Cockroaches. Rats. Mice. Snakes. Right? Sợ chứ. How about Dead birds. Vì con sợ. You're still afraid, aren't you? You're afraid of mice. You sợ. Con sợ chuột. Con sợ nhện. Con sợ rắn. Right? how about dead ants? Red ants too. Kiến ngựa. Con sợ nữa. Right? I tell you one thing you're very afraid of. How about bad guys? Bad guys. Why bad guys? Tại sao sợ mấy người xấu? Why? Because How then, about bees? because then bees too. Oh no, he knows what he's talking about. Because How about anteaters? eaters. No, you can't be afraid. Because they can inflict pain upon you. Oh. How about bad ninjas? Ultimately, the one thing that is you're afraid of is pain, aren't you? Quý vị sợ đau, right? Nobody likes pain. Tell me anyone who's not afraid of pain. Ai không sợ đau? A masochist. A masochist. See, all of you are afraid of pain. That's why you are not enlightened. Quý vị sợ đau, thật tâm là quý vị có thể giác ngộ. Excuse me? Master? Do you get it? Do you guys get it? That's why we train you. The first thing we train you is what? Pain. Master, Yes. how about, I think something is very scary, so like somewhere here. Like I what? think like, there's some, like, bad cats and dogs or something like that. Yes, they're scary. Okay. And ghosts? Ghosts too. Ghosts are very scary. Okay. How about skeletons? Skeleton, especially skeletons. You see, How about The pain. skeletons that are alive? then you're not scared of them. If you cannot conquer your fear, you cannot become enlightened. Cái gì mà không chinh phục cái sợ của mình, cái gì không thể nào giác ngộ. All right. Okay, thank you, Master. I'm glad somebody's listening to my sutra lecture and getting something out of it.
other questions? We have 5 minutes. We can ask and spend the next 5 minutes trying to answer some of your questions. Yes. I was going to ask about the previous slide. So how do you get rid of the last thought? How do you get rid of the last thought? Very carefully. Làm sao mà bỏ cái tư tưởng cuối cùng? Cái trả lời là bỏ một cách rất là cẩn thận. Okay, next question. Yes? It depends on methodology. Tùy phương pháp cái vị dùng, cái vị sử dụng. Mỗi phương pháp có cái con đường khác nhau. Each methodology, each Dharma door has a different approach. Mỗi phương pháp có một cái con đường khác nhau. Okay. Next question. Ai thắc mắc gì khác? So that's why when you cultivate, it doesn't matter which Dharma door you cultivate. Thành lực của cái vị tu đó, thực ra cái phương pháp tu nó không quan trọng. Okay. What's more important is you receive instructions how to get there. Nhưng quan trọng như quý vị tìm coi được cái sự hướng dẫn để mà đi tới đó. Right? What does it matter whether it's Chan or Pure Land or Secret School or whatever? Đâu cần biết là nó là thiền tông, mật tông hay là tịnh độ, rất quan trọng cho tới đó. The Pure Land people, they can get there by tịnh độ tông làm sao tới đó? Is zombie Pure Land. scary? The Pure Land people, the Chan people, how do they get there? Bên thiền tông sao tới đó? Pain and suffering. Pain and suffering. Cực nhọc, right? Pain and suffering, a lot of pain and suffering, a lot of hard work. Okay, look at the sixth patriarch. The fifth patriarch made him work in that back room for 8 months. Cái thấy ngài ngũ tổ đó, bị ngài ngũ tổ đó bắt làm việc 8 tháng trời, ngồi giả gạo 8 tháng trời mỗi ngày. He was beating the rice husk for 8 months, every single day. And he thought he was special, coming to the fifth patriarch, put him to work for 8 months, laboring. Tới tưởng ngon làm gì? Bị sai làm việc này. You see a pattern here, folks? Don't come to the temple and say, "Oh, I'm so special. Make me enlightened." You come to the temple and he put you to work. Như vào chùa, đừng tưởng tới chùa là nghĩ mình ngon lành là thầy đối đãi thầy cái gì đặc biệt, cái gì được giác ngộ, không có đâu. Vào chùa là làm việc cái này. Okay. So the Chan school bên thiền tông với cái gì phải cực nhập. Okay. What about the Pure Land school? Còn bên tịnh độ tông thì sao? Yes. You work for it as well? Làm việc không? No. What? No. Tịnh độ tông sao? The Pure Land school is the lazy boy school. Cái đó là That's for me. tịnh độ tông, cái tịnh độ với những người. The Pure Land school, they said, let me go to the Pure Land. Okay. And let me become a Buddha there. I don't want to suffer. Cái tịnh độ tông á, nói là tôi chủ trương tôi là muốn vãng sanh để tôi không cần khổ. Let's face it. You seek rebirth because you are afraid of pain and suffering. Sounds familiar? If you're afraid of pain and suffering, you have to follow the Pure Land school. Nếu quý vị nghe rõ ràng, nghe chưa? Nếu quý vị mà sợ cực nhọc thì chỉ phải chạy theo tịnh độ tông, đừng theo thiền tông. Don't follow the Chan school. The Chan school is very clear. You suffer.
Thiền tông phải khổ. I can't think of any way for the Chan school for you to accomplish a Chan Dhamma door unless you suffer. Cái thiền tông nó phải cực khổ. Không có cách nào khác. Okay? Yes. It's still bound to be useful if you go to the Pure Land that you have taken the trouble to suffer some of the Chan school. I'm sure that it helps you having that background. No, this is the beauty of the Pure Land school. If you're afraid of suffering, okay, you avoid suffering your entire life. Okay? Thành cái trình độ tông nó đặc biệt cho này là nếu quý vị sợ khổ và quý vị suốt đời này còn lại của quý vị và cứ né cái khổ, you still can make it to the Pure Land, vẫn tới vào trình độ được như thế. You go at the same grade as somebody that goes at the same time as you, that's been working at Chan for 4 years. Would you be going the same grade? Not necessarily. I don't think you would at all. That's what I thought. No, you may even do better than that person. No, I'm not. Not everything is the same. Not everything remains the same. The Pure Land School, objective Pure Land School is to avoid suffering and do everything you can to avoid suffering. Okay? Cái tinh thần của tịnh độ tông á, mình làm hết bất cứ cái gì, tất cả cái gì để mình tránh cực khổ. That's my attitude about Pure Land School. I go to Pure Land because I like it. I don't want to suffer. I'd rather go to the Pure Land so that I don't have to suffer and still become enlightened. Cái tinh thần của tịnh độ tông á, là mình né cái khổ, mình tìm đủ cách để né cái khổ, mình cách qua tịnh độ tông, vượt qua cái tây phương cực lạc để mà giác khổ, thành Phật mà không cần khổ. You go there, you don't need to suffer, you become a Buddha. Cái qua tịnh độ tông, qua cái cực lạc, qua cực lạc, cái vị thành Phật mà không cần khổ. That's the beauty of that Dharma door. Cái pháp nó tuyệt vời như vậy. Yes, John. But you haven't told us the catch. The catch is everybody is admitted to the Chan school right now if they want. The catch is not everybody gets to go to the Pure Land, and that's the big catch. Same thing in Chan school. Not everyone becomes enlightened through the Chan school. You may be working very hard, but let me tell you, most of you will fail miserably in Chan school. Almost every one of you will fail miserably in Chan school. Actually, I can't think of many people who can succeed in a Chan school. I know a few, but it's a handful of people. Among all these brilliant people that you are, most of you will not make it. It's a fact of life. Okay. So, my take on the Pure Land School is I don't dare bring it up today. I didn't dare bring it up in the Vajra Sutra when I explain it either, because then it's kind of be misleading. But to me, the Pure Land School, the mindset behind it is the abhorrence of pain and suffering. Mình thấy lúc mà thầy giảng kinh Phật thuyết A Di Đà mới giảng phần này sợ cái vị hiểu lầm. Để sau khi giảng xong rồi thì mới giảng thì quý vị biết cái tinh thần của cái trình độ tông đó là cái chán ghét của cái khổ. So you do everything it takes to obtain rebirth. Thành quý vị phải dùng hết tất cả mọi cái phương tiện, cái khả năng mình để mà đắc được cái bản sắc. My question to you is that if you call yourself Pure Land School adherent, thành đại hỏi cái vị, nếu cái vị được coi mình là người theo trình độ tông, have you done everything you could? Mình tự hỏi đấy, mình đã làm hết tất cả cái gì để mình có thể được bản sanh chưa? I'm asking all of you. If you are a Pure Land person, have you done everything you could to obtain rebirth? Have you? See, because the Chan school is very clear. The Chan school, I'm going to labor right now so that I can become enlightened. It's very clear. They said,
thì cái truyền tông nó rõ ràng. Truyền tông đó là tôi tu ngay bây giờ này để tôi giác ngộ. Còn cái trình độ tông á, whereas the Pure Land sect, it says, no mind, I want to go for rebirth right now, this lifetime. So my question to you is that if you truly are a superior Pure Land practitioner, have you done enough yet? That's a comparison. Chan school is very straightforward. You work your butts up. Pure Land school is that I'm going to maximize my chances for rebirth. Have you done enough? No. It's a very wise argument. Nếu như vậy mà có nhiều trả lời, nếu mà tôi chưa làm đủ hết tất cả những khả năng của tôi, tận dụng của tôi, thì thầy trả lời ngược lại nha, là cái vị hơi thiếu trí tuệ. You're not a very wise person, are you? You lack wisdom, thiếu trí tuệ. Okay. You have misplaced priorities. Cái gì không hiểu cái tầm quan trọng. Okay? Because when I teach Chan, like yesterday in the Chan class, my objective is to spot those of you who wish to become enlightened this lifetime. I will help you. I will put you to the test. I say, okay, if you want to become enlightened, I show you the way. Are you prepared to pay the price? Are you prepared to endure the leg pains? And I will see next week who's coming back. Okay? The Chan school is different. You have to work for it. You have to labor for it. Pure Land school is that you have to invest for it. Okay? And again, I say have a 4-year plan, 5-year plan, and The one you offered me. The what, the 47 Kalpa plan? yeah, that's right. 40 Asamkaya tablets. Oh, I forgot. Asamkaya is what you forgot. Okay? Alright. We can end here today. Let's do the transference and then wrap it up. May these merits and virtues adorn the Buddha's spirit. We lay the quartile of kindness above. Angels we will pass below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind.